Hôm nay mình qua chapter exercise 2 á, cái You chỗ want to organ go system there? luôn. Yeah, yeah, Okay, I you want think to one. go to another one? Yes, Okay, we I can think go it's to organ system overview now, exercise 2. okay. And the learning outcomes here nói về hệ overview về những hệ cơ quan thôi. Cơ Yeah, trong cơ thể. You have to name the organ system and indicate the major functions in each. Mình phải nêu tên là hệ cơ quan gì và xác định được là những cái chức năng chính của từng cái hệ cơ quan đó. List several major organs of each system and identify them in a dissected rat, human cadaver or cadaver image, or a dissectable human torso model. Mình phải liệt kê ra được nhiều cái cơ quan chính trong từng cái hệ đó và xác định chúng trong một cái mẫu mô hình, ví dụ như là xác người hoặc là xác của con chuột được giải phẫu tích ra, hoặc là cái yeah, hình xác người, hoặc là một cái hình mà cái ngực của người mà đã được phẫu tích giải phẫu. yeah, Name yeah. the correct organ system. Name the correct organ system for each organ when presented with a list of organs. Mình phải nêu tên được đúng cái hệ cơ quan cho từng cái cơ quan khi mà được đưa ra một cái danh sách những cơ quan này, ý là cơ quan này nằm ở đâu, thuộc về hệ gì đó. You have to know that. This organ belongs to what system? You have to know that. Like that. Now, pre-lab quiz. Can you name the structural and functional unit of all living things? Tất cả mọi thứ sống thì nó có một cái đơn vị chức năng và đơn vị cấu trúc là. You know the answer? Good. Name the structure and function. Living thing. Yeah, không. The organ system. Not really. It's the cell. Nó chính là tế bào. Cell. It's a cell. Yeah. The cell. Basically, the cell Yeah. is the structural and functional units of all living things. Tế bào từ đó mà ra thôi. Tế bào. Yeah. Now, the small intestine is an example of a or an as epithelial tissue. We have the word epithelium, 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 epithelium. Epithelium nó là cái lớp biểu bì. Lớp biểu bì ở da thì the adjective is epithelial tissue. Mô biểu bì ở da. So of course it's not an epithelial tissue, right? Because it's inside the body. Now B is muscle or muscular. Tính từ muscular tissue. Muscular. Mô cơ. Nó phải mô cơ không? Small intestine. Yeah. Is it a small muscle tissue? Yeah. Nó có cơ nhưng mà nó cũng có nhiều cái khác nữa. It's also muscle and a lot of other things in there, right? Yeah. C is an organ, một cơ quan or organ system, nó là một hệ cơ quan hay cơ quan. Một cái cơ quan. Tại cái này là small intestine. Thì em nghĩ là C. Organ. Yes, it's an organ. Very good. Because it is composed of two or more tissue types that perform a particular function in the body, for the body. Nó là một cái ví dụ, ruột non là một cái ví dụ của một cái cơ quan cơ thể, bởi vì nó bao gồm là hai hoặc là nhiều loại mô hơn mà nó thực hiện một cái chức năng cụ thể cho cơ thể. So number 3, the something system is responsible for maintaining homeostasis. To maintain homeostasis. Homeostasis means keeping the environment of the body, keep the inner environment of the body the same. Giữ môi trường bên trong cơ thể nó y chang như cũ, không có thay đổi. So no change.
It's mean maintaining homeostasis. Đó. Cái này mình đang học về hệ cơ quan thì em nghĩ là the organ system. Yes. Yeah. But then look at this part. Via rapid transmission of electrical signals. Transmit, dẫn truyền rất là nhanh những cái tín hiệu điện. Cái nào, hệ nào chịu trách nhiệm về chuyện giữ vững cái môi trường bên trong cơ thể bằng chuyện mà dẫn truyền rất là nhanh những cái tín hiệu điện? Dẫn truyền điện. I don't know. Think about the nervous system. Nó chính là hệ thần kinh. Nó chính là hệ thần kinh. The answer I think is nervous system nhé. You see. Now the number 4, the kidneys are part of the something system. Thận nó là một phần của hệ gì? Thận là ở dưới phần bụng. Thận. Anterior. No, we talk about system. No. System. Nó là thuộc hệ bài tiết. It belongs to the urinary system, or we call them urinary tract. Nó gọi là ống dẫn tiểu, đường tiểu. They belong to the urinary tract, yes, but what kind of system is that? We will see it later. How they name it, mình sẽ biết được nó name như thế nào thôi. Number 5, the thin muscle that separates the thoracic and abdominal cavities. We have thoracic cavities, khoang ngực, and the abdominal cavities, khoang bụng. Nó được phân tách bởi một cái cơ khá là mỏng. Nó chính là cơ gì? Cơ hoành. Yes, what is it called? Cơ hoành. Abdominal. No. Diaphragm. Diaphragm. Giống như cái digestive là đường tiêu hóa. Cái chữ mà digestive đúng không thầy? Gastric, gastro, or digestive. Yeah. Okay, very good. It's but I don't understand why they say thin muscle. Actually, it's not that thin. Nó không có mỏng như vậy đâu. Actually, diaphragm is quite big. I don't know. But anyway, I think that's the answer. Now, you see, the basic unit of life is a cell. And then there are 4 different categories of cell according to their structure and functions. Chia ra là 4 cái hạng mục khác nhau dựa vào những cấu trúc và chức năng. These categories of cell correspond to the 4 primary tissue types. Nó tương xứng với lại 4 cái loại mà mô chính của cơ thể. So we have epithelial tissue. So we epithelial tissue, nó gọi là mô biểu bì ấy. The one that you can find on the skin. Epithelial tissue. Muscular tissue. Mô cơ. We have nervous system. Mô thần kinh. Nervous system. And connective tissue. Nó gọi là mô liên kết. Mô liên kết thôi, nó không có một cái nhiệm vụ cụ thể nào cả. There's no real function, it just connect things. So what is a tissue? A tissue is a group of cells that are similar in structure and function. Một cái mô là gì? Một cái mô là một cái nhóm tế bào mà nó giống nhau về cấu trúc và cái chức năng luôn. Ví dụ như là mô của biểu bì đi, thì được tạo thành bởi tế bào da thôi, toàn tế bào da không thôi. Like for example, epithelial tissue is composed of epithelial cells, a lot of epithelial cells. Of course, they're similar in structure and function. Nó phải giống về chức năng và cấu trúc. So an organ is a structure composed of 2 or more tissue types that perform a specific function for the body.
Còn nếu mà nhiều cái loại mô khác nhau á, nó gộp lại, nó tạo thành một cái cơ quan, thì cái cơ quan đó sẽ thực hiện được những cái chức năng cụ thể của cơ thể. Like for example, in the small intestine we have smooth muscles. Trong ruột non thì có smooth muscle, cơ trơn láng. Oh, smooth. Cơ trơn láng. We have smooth muscle, which is a part of the muscles. Một trong ba cái loại cơ. It's one of the three muscles, smooth muscle. But also you have connective tissue too. Mình cũng có những cái cơ, những cái mô mà để liên kết nữa. And we have other kind of cells and tissue in there too. Có nhiều loại tissue trong cái ruột. Yeah. But then the small intestine helps the body to absorb nutrients from the food, right? Yeah. Giúp cơ thể, ruột non giúp cơ thể hấp thụ dưỡng chất từ thức ăn thôi. And now, when you have an organ already, we have something called an organ system. Hệ cơ quan là gì? Organ system is a group of organs that act together to perform a particular body function. Bây giờ nhiều cơ quan nó cộng lại, nó tạo thành một cái hệ cơ quan. Yeah. Mà nó vận hành cùng nhau để nó thực hiện một cái chức năng cụ thể nào đó của cơ thể. Like for example, the circulatory system, hệ tuần hoàn. The circulatory system, hệ tuần hoàn, is consists of the heart, cái trái tim, and all the vessels related to it, và tất cả những cái mạch mà liên quan đến nó, tĩnh mạch, mao mạch, động mạch gì đó. There you go. An example. An organ of digestive system work together to break down food and absorb the end products into the bloodstream in order to provide nutrient and fuel for all the body cells. Đó nè, cái nó nói hệ tiêu hóa nè. Nó sẽ vận hành cùng nhau để mà làm gì? Phá vỡ thức ăn và hấp thụ cái sản phẩm cuối cùng, tức là cái amino acids, glucose, triglycerides vào cái dòng máu để mà cung cấp dưỡng chất và nó tiếp năng lượng cho tất cả các tế bào cơ thể. So they say that in all 11 organ system, có 11 cái hệ. Ủa vậy là cái anatomy 1 này là mình sẽ học theo từng hệ đúng không thầy? I think yeah, because we read the Organs. the glossary or the table of contents, you see that we have a lot of different organ system. Mình học theo từng hệ đúng rồi. Cái cuốn sách này bữa trước mình đã coi rồi mà. Yeah. Okay, so we have integumentary system. You see all the name here. So first thing first. Integument. So integumentary, I think it's integumentary. Tại một cái từ mà nó nhiều âm như này rất là hiếm khi nào mà nó nhấn âm đầu nha. Yeah. Like a word that is long, it's hard to have the stress on the first one. So I think integumentary. Integumentary. Integumentary system. Liên quan đến những cái gì? What is integumentary? The outer covering, for example, of skin or shell. Hệ mà liên quan đến những cái gì mà bao phủ bên ngoài á, ví dụ như là da hoặc là một cái lớp vỏ nào bên ngoài. Hệ bao phủ bên ngoài cơ thể. So the outer layer of the body, integumentary system. So major component organs you can see: skin, hair and nails. Phần đông chủ yếu có cái gì? Có da nè, tóc nè,
và móng, nails. Yeah. And you also have cutaneous sense organs and glands. Gland. What does cutaneous? So you can see here. Cutaneous means relating to the skin, okay? Liên quan đến da thì chúng ta có từ cutaneous. Cutaneous. Cutaneous, cutaneous. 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 Cutaneous means belongs to the skin, thuộc về da. So, cutaneous sense organs, những cái cơ quan mà để cảm nhận nằm trên da. Cutaneous sense organs, những cơ quan cảm nhận nằm trên da. And glands, và những cái tuyến mà tiết ra nữa cơ. Yeah. Glands, what glands do we have? Tuyến nhờn, tuyến mồ hôi. So we have to talk about sweat gland. Sweat. Gland. Sweat là ướt. Yeah, sweat. No, sweat, not wet. Sweat Yeah. gland. Tuyến mồ hôi. We have sweat glands, and we also have something else. What is it called? Một cái tuyến nhờn. Let me check this word. Nhờn. Sebaceous glands. There you go. Sebaceous gland. Sebaceous gland. Sebaceous Chất nhờn gland. sebum. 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 Sebaceous gland. Sebaceous gland. Sebaceous gland. Nó gọi là tuyến nhờn. This gland produces sebum. Chất nhờn cho da. Thực sự chất nhờn cũng cần thiết. We need the sebum because it's a good layer to protect the skin. Nó là một cái lớp nhờn, một cái lớp mà rất là quan trọng để bảo vệ da đó nha. Yeah. Chất nhờn. So what does it do? Gland. You can see, what does it do? It the skin, the hair, and the nails, and all the cutaneous-based sense organs and glands, they protect deeper organs. Nó bảo vệ những cái cơ quan bên trong, thì đương nhiên là bên ngoài nó bảo vệ bên trong rồi. Of course, the outside they will protect the inside. They protect deeper organs from what? Mechanical injury. Mechanical injury. Chấn thương cơ học. Tức là chấn thương cơ học giống như đụng chạm vô nó không có bị hư hại máy á, nó bảo vệ thôi đó. Of course, mechanical injuries like if someone hit you or you hurt yourself, the skin will protect you first, okay? Okay, chemical injury. Tổn thương hay là chấn thương. Tổn thương về hóa học. Like for example, if you got if you got burns due to acid, for example, the skin will protect the organs inside the body first. Đương nhiên nó bị chấn thương về mặt hóa học, ví dụ bị acid chẳng hạn. Or something like that. The skin will protect you first, not the organs. The organ inside will be protected. And I don't know, khi mà nhắc tới tạ axit đó, chị nghĩ đến là đánh ngang xong người ta tạ axit thôi. Yes, acid attack usually happens in Vietnam and in other countries too. Other country? Yeah. Yes, especially in the Middle East, India, in Southeast Asia,
you can Yeah. see that acid attack is actually not uncommon. Nó không phải là một cái gì đó lạ lùng đâu. Yeah. Oh. Of course, that is something against the law, of course. Đương nhiên là đó là vi phạm pháp luật rồi, of course. And then you destroy the life of the people. Okay, now go in here. Có bật máy sưởi cho con rồi đó. Nằm như đây con. Ấm á, ấm. Có bật máy sưởi cho con rồi. I turn on this heater for you already. Nằm đây đi con. My cat's like, no, not in mood. Bacterial injury. What is bacterial injury? Tổn thương Vi khuẩn về vi khuẩn. Tức là sao? Yeah. Đánh nhiễm trùng cho vi khuẩn xâm nhập vào các cơ quan. So basically, what does a bacterial injury means? They prevent the bacteria from the outside to enter the organs or organ systems, because that would be dangerous. Nhưng thực tế là bên trong cái cơ quan cơ thể thực sự nó rất là sạch luôn á. Actually, inside the body, all the organs, things, they are very clean because no bacteria, except from the except from the stomach or the intestine, okay? Ngoài trừ cái chỗ mà ruột với lại bao tử ra. And the lung, of course. The lung has to inhale a lot of gas, which has a lot of, which contains a lot of bacteria too. Cái trái phổi nó hít khí rồi, đương nhiên khí cũng có nhiều vi khuẩn. But you know what I mean. Integumentary system, the skin, hair, nails, the organs, the glands, they protect the body, okay? Nó bảo vệ cơ thể, protect deeper organs, and protect it from drying out. Sự khô đi, sự mất nước. Of course, drying out happens continuously, and you don't want your whole body to lose water that much. So this system will protect it from drying out. We also have another term called dehydration. Sự mất nước. Dehydration. Now, next one, it excretes salt and urea. Nó tiết ra cái gì? Muối. To excrete. To excrete something, tiết ra cái gì đó. Nó tiết ra muối và urea. Urea is basically a content after you break down proteins in the body. The waste product is a urea. Cái gọi là tinh thể trắng. Yes. Tinh thể trắng. Yên dịch thì nó kêu là hợp chất dạng tinh thể trắng hòa tan được, nhất là có trong nước tiểu của các động vật có muối. Yes, urea is a waste product of protein breakdown. Nó là cái sản phẩm thừa của cái chuyện mà phân hủy protein. You can find it in the urine, yes, but also on the skin as well, okay? Yeah. So it can be one of the reasons why people smell when they sweat. Nó cũng là lý do tại sao con người ta đôi khi người ta có mùi khi mà họ có mồ hôi. Nhưng phần đông cái mùi đó là do con vi khuẩn hoặc do mình. Most of the case, the bad smell when someone's sweating a lot is because of the bacteria that feeds on their sweat. Mấy con vi khuẩn mà ăn cái lớp mà sweat, ăn cái lớp mà mồ hôi đó, nó tiết ra cái chất mùi. Now, they aid in regulation of body temperature. Nó cũng trợ giúp trong chuyện mà regulation of body temperature. Temperature. 3 âm thôi nha, không phải temperature đó nha. Regulation of body temperature. Sự điều hòa thân nhiệt, nhiệt độ cơ thể.
Of course. Regulation. Yes, because your skin helps somehow. Nếu mà tiết ra chất nhờn nhiều hơn, nó là chất béo, cho nên là có phần của chất béo, cho nên nó sẽ giữ nhiệt tốt hơn. If your skin secrete a lot of sebum, if your sebaceous gland, tuyến nhờn, secrete a lot of sebum, tiết ra rất là nhiều chất nhờn. Sebum is fatty, oily, or fatty. It keeps the body temperature. The sweat gland, you know, water. Water, what is the property of water? It keeps the temperature from changing too fast. Nó giữ không cho nhiệt độ nó thay đổi quá nhanh. Nếu mà mình mà một cái ngày mà đang nóng á, mình nhảy vô hồ bơi, tự nhiên bất thình lình trời mưa xuống, mình sẽ thấy là cái nước rất là ấm. Like water, it keeps the heat from changing. Like for example, if you jump into the swimming pool in a hot day, you can feel good. But when it starts to rain, you will feel that the water is quite warm. The temperature of the water does not change quickly, you know. So your sweat plays the same role as the water in the swimming pool. It keeps your body temperature from changing too quickly, okay? And if your body needs to lose heat, sweat, they will evaporate. Cái mồ hôi nó sẽ evaporate, nó sẽ bốc hơi. And the evaporation of the sweat will lead to the loss of heat of the body, which is what the body needs. Nếu cơ thể cần mất nhiệt thì là cái mồ hôi nó bốc hơi. Cái sự bốc hơi của cái mồ hôi đó nó sẽ dẫn đến chuyện là mất nhiệt của cơ thể. Nó cũng chính là điều cơ thể đang cần lúc đó. So that's what I say. Aids in regulation of body temperature. Aids or helps is the same word. It's the same word. Regulation body temperature. Yeah. And then it produces vitamin D. Remember, vitamin D can be produced from your skin, okay? But the condition is you have to go out. So sunlight, so you have sunlight on your skin, okay? Phải có nắng lên trên da thì da mới tổng hợp vitamin D được. Without enough sunlight or without sunlight, your skin cannot produce enough vitamin D. I should open this curtain. I should open this curtain to have more vitamin D. Otherwise, nếu mà không có vitamin D thì da mình nó sẽ bị vàng đúng không này? Without vitamin D, I don't think your skin will be yellow. But first thing first, without vitamin D, your intestine will struggle to absorb calcium. Ruột mình sẽ không thể nào mà hấp thụ được nổi canxi nếu không có vitamin D nha. And what's the problem with that? Calcium is good for the bone. Calcium is good for the nervous system. Nó cần cho cái sự mà dẫn truyền thần kinh nha. It's good for signal transduction or signal transmission. And good for the bones. So without enough calcium, you would have what? Depression, sẽ bị trầm cảm, có nguy cơ trầm cảm do thiếu nắng. You might have bone weakness, sự yếu ớt về xương. Well, I think I always have mood swing because I'm always indoor and not have enough sunlight, I think. Tâm trạng thật thất thường, có thể do tại ở trong nhà suốt không ra ngoài, maybe. Yeah. Maybe that's what happened to me. You should go to outside. Go outside? Yeah, but I don't want to get darker. Yeah. If you go down outside, actually your skin will react to the sunlight by getting darker because the dark pigment, melanin, it's produced
by the body to protect against UV radiation damage. Nó là một thứ để bảo vệ cơ thể khỏi cái thiệt hại gây ra bởi tia cực tím. Yeah. So dark pigment melanin is actually to protect. Unfortunately, I don't want to get darker. Well, so that's why we have to take pills, okay? Phải uống. Some people like for the. Có nhiều người đi tắm đen luôn, tắm đen để cho. West people go to solarium, mấy cái chỗ mà solarium á. And they go there just to get darker. It takes money, yeah. Yeah. Nó chỉ là một cái vitamin D thôi đó, nhưng mà nó cũng quan trọng. Of course, nó còn nhiều. Vitamin D is super important. Quan trọng nha. It's also important for immune system too. Nó cũng quan trọng cho hệ miễn nhiễm đó nha. New research also show that. Nghiên cứu mới đó. Nó cũng quan trọng cho hệ miễn nhiễm nha. Not just C vitamin. Anyway. So, thiệt sự người ở phương Tây á, họ struggle lắm luôn cái vụ mà tắm nắng này nọ. The people in the West, they love to go out to the sun, and when they go to Vietnam and other countries that have a lot of sun, they lie all day. They lie all day on the beaches, and then they look like bacon. Look like the bacon. Yeah, người phương Tây nhiều khi đến những nước mà có nhiều ánh nắng, họ nằm ở bãi biển nhìn như là thịt sông khói đó. It's like, well, I'm just being very mean, yeah. But basically, that's what happened, yeah. Because their skin will burn under the sunlight. Đúng nghĩa là đốt cháy cái da của họ cho nên nó rám nắng hơn. For what? A lot of the time I don't understand the Western people because of that, you know. Because you are doing damage to your skin by doing so, you know. Tắm nắng quá lâu gây ra tình trạng cháy da. Đẹp cái gì trời. Nhưng mà được vitamin D. Yeah, you don't need that much, trust me. You don't need that much. Like 15 minutes around 6 to 8 o'clock in the morning, 15 minutes. Từ 6 đến 8 giờ sáng, cứ cần 15 phút tắm nắng thôi. And around 5:30 p.m. to 7 p.m. about 15 minutes. Chiều 5:30 đến 7 giờ, chỉ cần 15 phút thôi. That's enough. The other hour you should not do your sunbathing, okay? Because it's very bright, and the UV radiation level at that time is very bad for you, very bad for your skin. Không nên tắm nắng vào những cái giờ mà nó quá nắng. Đặc biệt là 12 giờ trưa, 1 giờ trưa là cái giờ chết người á. Like 12 to 1 o'clock is actually the deadly time. You should not go out and then sunbathe at that time. Now, next system, we have skeletal. Skeletal may belong to the skeleton. Nhưng cái này xương sọ. Thuộc về xương, nó chỉ nghĩa là thuộc về xương thôi. So skeletal system, we have bones, các loại xương, cartilage, làm DZ nha, cartilage. Yes, this is cartilages. Số nhiều, plural form, cartilages. Những loại sụn, cartilages. Tendons, những dây chằng, tendons, ligament. Is tendon and ligament the same thing? Moment. Oh yeah, I forgot.
So basically, the ligament attaches one bone to another bone. Cái dây ligament á, thì nó sẽ liên kết một cái xương đối với cái xương khác. Nó là cái chỗ, ví dụ cái chỗ này nè. Thì là cái ligament nó sẽ liên kết hai cái bone này lại với nhau. The ligament will connect the two bones together. But tendons attaches a muscle to a bone. Tendon thì nó phải liên kết một cái cơ đối với lại cái xương đó. Like for example here, there's a tendon over here that connect this muscle to this bone. Okay. Nói chung ligament là liên kết xương với xương, tendon liên kết cơ với xương. Tendon. Joint là cái chỗ mà joint is where the two bones meet. Nơi mà hai cái xương nó gặp nhau đó chính là cái joint. Mấy cái chỗ khớp á. And what does a skeletal system do? It provides body support and protection of internal organs. Ngoài cái chuyện bảo vệ những cái cơ quan bên trong cơ thể ra, nó còn cung cấp cái sự mà chịu lực cho cơ thể. So body support. Chịu lực cho toàn bộ cơ thể. So the whole body is supported by the skeletal system. Without the skeleton, the whole body will be like they will break down like that. Nó chịu lực cho toàn bộ cơ thể luôn mà. Tại vì cái xương nó đỡ hết. Đúng rồi, nó đỡ hết nguyên cái trọng lượng cơ thể luôn. The bones actually responsible for supporting the whole body, yeah? Come here, baby. The spot protection internal organ. You can go in there. Nóng trong đó, nóng rồi đó con. Ấm rồi đó. I'm not so sure, but my cat's like, I think we have enough heat. I'm not so sure if my cat is happy, but he seems not now because they are really agitated. Anyway, skeletal system, they provide levers for muscular actions. What is lever? Lever, đòn bẩy. Đòn bẩy. A lever is like system like this, a lever. So the verb levers, it's related to the lever. Provides levers. This is a noun, danh từ. Provides lever for muscular action. Nó cung cấp cái đòn bẩy cho những cái hoạt động của cơ. So it means that the muscle, they need the bone to function well, okay? So without the bones, the muscle will not have anywhere to attach to work. Không có xương thì cái cơ nó có chẳng biết dính vào đâu để mà nó có thể co được. They provide lever for muscular action. And then cavities in the bones provide a site for blood cell formations. Blood cell formation. Sự tạo thành tế bào máu. Mấy cái khoang ở trong xương nó sẽ có tủy. So basically inside the bones you have bone marrow, you know. Bone marrow. Bone marrow. Bone marrow. Tủy xương. We have bone marrow. Even in the teeth we have marrow as well. Ở trong răng cũng có tủy mà. So in any bone you have some kind of bone marrow in there. That's what I mean by saying capillaries provide a site for blood cell formation. Những cái khoang trong xương nó cung cấp một cái nơi để cho sự tạo thành máu.
tơ bào máu. And bones store minerals. Xương thì nó chứa những cái khoáng chất bên trong, mostly calcium. Yes, mostly calcium. Because basically if the body needs those calcium, the body will try to take that calcium from the bones. Nếu mà không có đủ calcium á, thì là cơ thể tìm cách nó sẽ lấy cái canxi đó từ cái xương mà ra. Cơ thể sẽ lấy cái canxi từ cái xương ra, thì cái xương nó sẽ bị yếu. Yes, but if the body take the calcium from the bone will become weaker. Nhưng mà đương nhiên là cơ thể nếu cần mấy cái đó thì nó phải có liền. Cho nên là phải lấy từ xương ra thôi. If the body needs it immediately, it needs it now. So it has to get it from the bones. You cannot wait until the person eats something, you know. Yeah. So it weakened the bone, but you need it now, so immediately. So you need it from the bone anyway. Okay, next system. Muscular system. Muscular. Cơ bắp, hệ cơ. So of course we have muscles attached to the skeleton. Chúng ta sẽ có những cái cơ liên kết với lại những cái khung xương. And what does muscle do? Of course, primary function is to contract. To contract. Động từ to contract là co cơ. Or to shorten, làm ngắn lại. And in doing so, skeletal muscles allow locomotion. Sự di chuyển, chuyển động. Yeah. Co cơ mới chuyển động được. Like for example, running, walking, moving like the body, grasping, and manipulation of the environment. Và có, you know the word manus, bàn tay, right? Yeah, manus is the hand. So manipulation means like you can do anything with your hands of the environment. Dùng tay điều khiển môi trường. And facial expression, sự mà biểu đạt trên khuôn mặt. Because over the face you have a lot of muscles too. Yeah. Nhiều người nói rằng á, tôi chích botox vô trong mặt để cho cái cơ mặt nó liệt bớt đi, tôi không bị nhăn mặt. Tại mỗi khi cái cơ cái mặt á, một số cơ á, nó bị co lại thì nó tạo ra cái vết nhăn. Yeah. Some people they say that when some muscle of the face contracts, their face look wrinkled and they don't like it. Wrinkle. Wrinkle, vết nhăn. Yes, they don't like wrinkle on the face because they don't want to look old. Nobody want to look old. Yeah. So they come to the doctor and inject Botox. Botox. Nhưng mà cái đó chỉ là short term thôi đúng không? Short term là cái đó chỉ là một ngày. Actually quite effective for I think sometimes because that toxin is very effective at paralyzing that muscle. Nó cực kỳ hiệu quả trong chuyện mà làm liệt đi cái cơ mặt đó luôn. Botulinum toxin. But people have to be careful. Do not go to like cheap clinics, okay? Đừng bao giờ đi đến những cái trạm xá, bệnh xá mình rẻ tiền. Otherwise, accident can happen, you know, and their whole face can get paralyzed. Liệt nguyên cả cái mặt luôn á. You don't want that. So, đẹp được một thời gian, nó chỉ là đẹp thời gian thôi. Còn cái em hôm bữa thấy nếu mà muốn mất cái wrinkle á, thì mình phải tập exercise trên mặt đó. Well, there's exercise you can do that. And the way you do makeup, the way you wash your face also important too, you know. Mình phải like you have to wash your face in a certain direction to remove the sebum, để loại bỏ chất nhờn, and remove everything else that is not good for the skin. But if you do it in another way, it can make your skin like, you know. Yeah, you have to do it in a certain way, you know.
Yeah, right. This is really important. Of course. Nào, generates heat, nó cũng sản sinh ra nhiệt nữa, tại vì of course when muscle they move, they burn a lot of ATP and generate a lot of energy, heat, you know. Yeah. Khi cơ di chuyển thì nó đốt cháy ATP trong cơ tế bào và đương nhiên là sinh rất nhiều nhiệt. Yeah. Generate heat due to the burning of ATP. Alright, next one we have nervous system. Thần kinh. Now, we have brain, we have spinal cord, nerves and sensory receptors. Não bộ nè, spinal cord, cột sống nè, nerves, những dây thần kinh nè, and sensory receptors, những cơ quan cảm nhận. Of course, we have sensory receptors, we have Giác quan. mechanical receptors, những cơ quan cảm nhận về cơ học. Yeah. Like if someone poke you or something, your mechanical receptor will feel it and tells your body what it is. We have mechanical receptor, we have temperature or heat receptor. To feel the heat changes, you know, để cảm nhận cái nhiệt độ thay đổi thế nào. Yeah. When and other kind of receptors. Okay, what does it do? The nervous system allows body to detect changes in its internal and external environment. Hệ thần kinh thì nó giúp cơ thể là nó phát hiện những sự thay đổi về cái gọi là môi trường bên trong và môi trường bên ngoài. And to respond to such information by activating appropriate muscles or glands. Hồi đáp lại những thông tin bên ngoài đó hoặc bên trong đó bằng cách mà nó kích hoạt những cái cơ phù hợp hoặc là những cái tuyến phù hợp để tiết hormone chẳng hạn. Glands to produce hormone or something like that. And then they help maintain homeostasis. Nó giúp giữ vững cái môi trường bên trong cơ thể. Via rapid transmission of electrical signal. Bằng chuyện mà transmit. Nó chuyển những cái tín hiệu điện rất là nhanh chóng luôn. Truyền tín hiệu điện nhanh chóng luôn. Cái hormone nó có thay đổi theo môi trường không thầy? The hormones, they helps keep the same environment in the body. Cái hormone nó sẽ giúp giữ cho cái homeostasis. But what is your question? Hormone nó có thay đổi khi mà mình ở trong một cái môi trường khác không? When you're in another environment, yes, the hormones will change somehow, yes. Like for example, if you are eating a lot, that is a different environment too. Mình ăn quá nhiều, đó là một môi trường khác. Then your insulin level will increase, of course. And your glucagon level will decrease. So it helps you to gain a lot of fat. You know? That's the one example, for example. Yeah, okay, gotcha. Okay. Tùy môi trường, hormone có thay đổi. Yeah. So we talk about endocrine now. Endo means inside, okay? So endocrine system. Hệ nội tiết. Bên trong là nội mà. Hệ nội tiết. So endocrine, of course, it's why is it endo? Because it secretes hormones into the bloodstream. It secretes hormone into the bloodstream. Nó đưa hormone vào cái dòng chảy của máu nha. Để nó đi đến khắp cơ quan cơ thể, so that the hormone can travel everywhere in the body. So that's why it's called endo. Inside the bloodstream.
What do we have? Pituitary glands. So we have a lot of glands, rất là nhiều tuyến luôn. We have pituitary gland. Nó gọi là tuyến yên. Trên tuyến yên thì chúng ta có above the pituitary gland. Pituitary gland is like right there in the middle of the head, ngay giữa cái đầu luôn. Right there in the middle of the head, we have the pituitary glands. Hay là cái hốc mũi á, ngay trên đây nè, hốc mũi. Xong mình đục một phát lên, đục tuyến yên liền luôn. Or basically at the nasal cavity, at the end of nasal cavity, you drill it, you can reach the pituitary glands. Test COVID mình đụng lên cái chỗ đó luôn. I don't think we touch that part when you test COVID now. Okay. It's deep inside, okay? Ngay giữa đầu, ngay giữa cái đầu luôn. In the middle of your head, we have pituitary glands. On top of that glands, we have hypothalamus. Hypothalamus. Gland. Hypothalamus gland. Hypothalamus là cái nó gọi là tuyến dưới đồi á. Tuyến dưới đồi. In Vietnam it's called that. Hypo mean below. Below the thalamus. Tuyến dưới đồi. But anyway, hypothalamus is above the pituitary glands. Nó bên trên cái tuyến yên chút xíu. Thymus. Next one is thymus gland. Thymus gland nó gọi là tuyến ức. This is a thymus. Thymus here. Tuyến ức. Thyroid. Tuyến giáp. Thyroid gland. And then of course around your neck you have parathyroid glands. Parathyroid. Nó gọi là tuyến cận giáp. Cận giáp nhưng thực sự para là gì? You know, octo, meta, para, right? Like the position in chemistry. Para mean the opposite. Para là cái chỗ mà đối ngược lại. So I don't think it's next to each other. I think tuyến đối giáp thì đúng hơn, nhưng mà thực sự tiếng Việt mà nó gọi trước giờ là tuyến cận giáp rồi. Tuyến cận giáp. Nhưng mà thực sự là nó đối nghịch thì đúng hơn. Tại vì một cái này là this is thyroid gland, okay, right here. But parathyroid gland is at the back of the head, okay? Nó nằm ở đằng sau cổ. Nguyên cái vùng sau cổ này. Parathyroid gland is like at the back of your head. Adrenal gland. You know what renal means, right? Renalis. Renal. Adrenal. Renal means belong to the kidney. So adrenal glands là tuyến thượng thận. Nó nằm bên trên cái thận. It's on the top of your kidney. So adrenal gland. Nằm ngay trên cái hai cái thận á. On top of your two kidney we have adrenal glands. Okay. Next one, pineal gland. Pineal glands. Pineal gland. Tuyến tùng. Giống cây tùng, cây bách vậy đó. Tuyến tùng. Pineal glands. Pineal gland nó nằm ở đằng sau cái tuyến yên á.
Pineal gland is actually posterior or at the back side of your pituitary gland. Dạ, nó gần thùy thị giác à? No, it's at the back but not that near to the occipital lobe. Nó không gần đến mức vậy đâu. Cái cục, nguyên cái khối, the whole thing like pituitary glands, hypothalamus and pineal glands are very close to each other. Nó rất là gần ngay giữa đầu luôn á. In the middle of the head. Pineal gland, tuyến tùng. And then we have ovaries. Buồng trứng thì có 2 buồng trứng. 2 ovaries. Testis. Tinh hoàng. Testis. And pancreas. Pancreas là tuyến tụy hay còn gọi là tụy tạng. Pancreas thì nó nằm bên dưới cái dạ dày á. Pancreas is below the stomach. Alright, so for endocrine system it's a very huge system, okay? Nó là một cái hệ mà rất là bự luôn. That's a lot of things. Now, but the whole thing about endocrine system is they help maintain body homeostasis. They help keep the same environment in the body the same. It doesn't change. Nó giúp giữ cho cái môi trường bên trong cơ thể nó y chang như cũ, không thay đổi, mặc dù môi trường có thay đổi. Of course the environment will change somehow, but the body have to keep the same. It promotes growth and development. It promotes growth. Nó ủng hộ cho cái chuyện mà tăng trưởng, sinh trưởng và phát triển. Thì đương nhiên rồi, nó tạo ra hormone sinh trưởng và phát triển cơ thể. It helps the body to grow. Because of growth hormone, GH. It produces chemical messengers known as co-hormones that travel in the blood to exert their effects on various target organs of the body. Nó sẽ sản sinh ra những cái chất tín hiệu hóa học, nó gọi là hormones, mà sẽ đi theo đường máu đến bất kỳ cái cơ quan mục tiêu nào của cơ thể để mà nó thực hiện cái chức năng của nó. Go with okay, so hormones travel via the bloodstream to any target organs. Đến bất kỳ cái cơ quan mục tiêu nào. Okay, so that's about endocrine system. That's just general things, okay? Đi sau và nó tốn nhiều khi đến cả hai tiết học đó. Like if you go into detail, it's gonna be like very long, like 1.5 or 2 sessions. Tại vì nó có nhiều tuyến quá. There's so many things to talk about. Okay, cardiovascular. Cardiovascular system, or we also call circulatory system. Circulatory system, hệ tuần hoàn. Hệ tuần hoàn hay còn gọi là hệ cardio là tim, vascular là muscle là vessels. Hệ tim và mạch, hệ tim mạch. Tim và mạch. Cardio is the heart. Vascular means vessels. Hệ tim mạch. Cardiovascular system. Heart and vessels. Tim, mạch. Hệ tim mạch hay là hệ tuần hoàn là một thứ thôi. And of course, heart and blood vessels. Tim và những cái mạch máu. So blood vessels
include arteries bring blood from the heart to the body. Veins bring blood from the body back to the heart. And capillaries blood vessel bao gồm 3 thứ. Artery là động mạch. Động mạch nó là cái gì? Miễn làm sao mà cái tim nó đập, nó đưa cái máu đó đi đến cơ thể, thì cái máu mà từ tim đi cơ thể, cái mạch đó gọi là động mạch. As long as the blood are brought from the heart to the body through that vessel is the artery. Không cần biết là máu gì, it doesn't matter what kind of blood it is, as long as it go from the heart to the body, that vessel is an artery. Không cần biết là máu gì, chỉ cần biết là máu từ tim đi vô cơ thể, cái mạch đó là động mạch. Veins, tĩnh mạch thì sao? Blood coming from the body to the heart, that vessel is the vein. Doesn't matter what kind of blood. Không cần biết loại máu gì, miễn sao máu đi từ cơ thể quay về tim, nó gọi là tĩnh mạch. Ok. Và chúng ta có hệ thống mao mạch xuyên suốt cơ thể để nó nuôi cơ thể và nó thực hiện trao đổi chất thông qua đường máu. We have capillaries everywhere around the body. Tất cả luôn á, chỗ nào cũng có mao mạch đó. Yeah. To feed their cells and to feed the cells and do gas exchange, trao đổi khí nè. Now, what does it do? Nhưng mà một ngày mình sản sinh ra máu rất là ít đúng không? Một ngày. In one day, I think blood forming, it's not that much. Of course not that much. That's why when you do when you donate blood, you need to rest, okay, for the whole day or something like that. Yeah. Because every time you donate blood, you donate about 500 milliliter of blood. Hiến máu, hiến tối đa 500 ml thôi, 500 ml thôi. Mình phải đi nghỉ nguyên ngày luôn. We need to rest for the whole day because you feel very tired. Yeah. Ủa tại sao những người hiến máu xong có thể dễ bị mập? Mập? Really? You said that. Yeah. How can they be fat when you donate blood? Yeah. Tại vì em nghe nói là khi mà mình hiến máu thì mình sẽ ăn ngon hơn và cái cảm giác nó sẽ bị mập lên á. Thấy những người hiến máu. After you give blood, of course, your body will try to create new blood, and that creates the feeling that you want to eat more. Yes. But that is to form new blood. Yeah. If you eat too much, of course you'll be fat. Yeah. Ăn quá nhiều đương nhiên sẽ mập rồi. Nhưng mà cái kích thích ăn uống nó để nó tạo ra máu lại thôi mà. Ai biểu ăn nhiều quá. Yeah. Anyway, donating blood is actually good for the body because you create new blood cells. And then you help people out because you might save a life by donating your blood. Yeah. I know that, but I'm not going to donate because I'm not the most healthy. I'm not the healthiest person on earth. Okay. I don't feel very well because I always feel like exhausted because I work a lot. Yeah. Anyway. How many hours you work a week? Last week was 52 hours only. Oh my god. Còn rồi có 52 tiếng thôi. Nhiều quá. The standard of office workers is 40 hours per week. But I work 52. Yeah, but it's overtime for 12. As a doctor, of course, you work more, like 72, something like that. Oh my god, it's 72? I'm not kidding. Gấp đôi người bình thường. Yeah, gấp đôi người bình thường luôn á. Well, that's why doctors deserve much better pay, you know?
Không, thực sự bác sĩ Vậy là bác sĩ ngủ rất là ít luôn. lột lắm luôn á. Yeah. Vietnamese doctor get paid very very low, really. Anyway, cardiovascular system, they primarily, chủ yếu, primary or the main thing, primarily a transport system that carries blood containing oxygen, CO2, nutrients, waste, iron, hormones, and other substances to and from the tissue cells where exchanges are made. Nhìn chung hệ tuần hoàn nó làm gì? Nó là một cái hệ thống, nó chuyển máu, nó vận chuyển máu mà chứa oxy, CO2, dưỡng chất, chất thải, ion, hormones và những cái hợp chất khác. Những chất khác đến và đi từ những cái tế bào mô nơi mà cái sự trao đổi được thực hiện. Like of course, your body will have to absorb the oxygen and give back the CO2 to the blood. And also the waste product from its living and functioning, they will have to travel to the blood, okay? Bất kỳ cái gì mà của cái tế bào nó cần hoặc là nó thải ra đều phải đi qua đường máu hết. And so blood is propelled through the blood vessels by the pumping action of the heart. Máu được đẩy đi từ những cái mạch máu bằng cái hoạt động mà bơm của trái tim. So the heart is basically just a pump. It's just a pump, okay? Cái tim thực sự nó chỉ là một cái máy bơm thôi. It's not related to love or anything. Không liên quan đến tình yêu đâu, nó chỉ là cái bơm thôi. Empty parties. Nó có hệ tuần hoàn. Nó chỉ là cái hệ thống mà vận chuyển, mà nó chuyển máu để mà đi nuôi cơ thể và nhận cái waste, nhận cái chất thải từ những cái mô mà thôi. Okay. Okay, next one we have antibodies. Anti or anti is up to you. Antigen is kháng nguyên. Antibody, kháng thể. Thể là cơ thể, kháng, anti. Antigen, antibodies. So antibodies and other protein molecules in the blood protect the body. Of course, everything can travel in the blood, including antibodies and other protein molecules from the immune system. Từ cái hệ miễn nhiễm, immune system, nó có thể tạo ra những cái kháng thể và những protein bảo vệ cơ thể khác. Nó cũng đi qua đường máu thôi. Wait, they didn't talk about yeah, it's lymphatic. Nó hệ bạch huyết nằm đây. A lot of things can travel in the blood, okay? But exception is bacteria. Ngoại lệ không được có, tuyệt đối không được có vi khuẩn trong máu nha. Cái đó gọi là nhiễm trùng hả thầy? Nhiễm trùng máu. Yeah. So blood sepsis. Vậy là những người bị ung thư máu là khả năng sống sót ra là máu. Khi mà cái bạch cầu á, nó phát triển quá mức do ung thư mà, cho nên là nó sẽ lấn át cái hồng cầu, làm cơ thể không đủ hồng cầu. Máu bị nhợt màu đi và dẫn đến nhợt nhạt cơ thể, rồi xỉu, rồi nằm viện này, từ từ không đủ oxy chết. Phải thay máu nhiều nữa. Yes, you have to replace your blood. But
Leukemia, actually, you're talking about leukemia. It's blood Leukemia. cancer caused by the how can I say, the uncontrolled rapid production of too many white blood cells. Cái sự kiểm soát, cái sự mà sản sinh ra nhanh chóng không kiểm soát nổi của quá nhiều tế bào hồng cầu, tế bào bạch cầu ấy. It's called leukemia, the whitening of the blood. Leuco means white. Emia means blood. Máu trắng, bệnh máu trắng, người ta gọi là bệnh máu trắng, white blood. White blood. Bệnh máu trắng hay gọi là ung thư máu. Yeah. Okay, so next system, it's the lymphatic system. Lymphatic system. Lymphatic system. Nó gọi là hệ bạch huyết. Như đã nói, lymphatic system, hệ bạch huyết. So it's something with the white blood cells. Of course, lymphatic is to deal with the white blood cells, okay? Nó sẽ đương đầu với lại những cái tế bào máu trắng, tế bào bạch cầu, okay? So lymphatic system includes lymphatic vessels. Nó gọi là những mạch bạch huyết, hay còn gọi là kinh mạch á. Cái chỗ mà kinh mạch á, tức là mấy cái chỗ mà ta hay dùng cái kim nó chích vô á, lúc mà người ta châm cứu, đúng rồi. So basically, lymphatic vessels are the places that the white blood cells can travel, and people often use those systems in acupuncture. Châm cứu, acupuncture. So, lymphatic vessels. There's also something called lymph nodes. Lymph nodes, nó là những cái hạch bạch huyết. Hạch bạch huyết là những cái chỗ nó nổi lên á, khi mà mình bị nhiễm trùng cái gì đó. So when we have an infection, your lymph node will get bigger. You can feel it. You know? Yeah. Thì nhiễm trùng một cái là cái hạch bạch huyết nó nhức lên, bắt đầu nó phình lên là biết là chỗ đó hạch bạch huyết á. Không tự nhiên mà mình bị cái gì đó mà cái người mình bị sưng lên, giống như bị mũi cắn đó. Không có tự nhiên đâu, cái nào cũng có lý do đó. So basically, it's not like out of nowhere, not out of the blue, that your body is like boom, your lymph node is like, you know, there's a reason for everything. Giống như mũi cắn. Sorry. Mũi cắn hoặc là ong chích. Oh yeah, when you have a mosquito bite, or you got a bee sting. Bee sting or mosquito bite. Of course, it can alert your lymph nodes. It can make your lymph node like inflame. Nó thể làm viêm cái chỗ hạch bạch huyết lên. Lymph nodes. You also have the spleen, okay? Lá lách. Lá lách. Cái spleen nó là cái chỗ mà nó nằm ở bên phải của cái dạ dày chút xíu, nằm bên phải và nằm cạnh cái tụy tạng á. The spleen is actually to the right side of your stomach, a little bit next to your pancreas too. The spleen, it's where old red blood cells
are destroyed. Cái lá đất là cái nơi mà những cái tế bào bạch cầu cũ á, nó bị tiêu hủy. Tại vì nó cũ già quá rồi. A red blood cell normally live for 120 days. 120 ngày thôi là nó phải chết rồi. 120 days, like they have to die already, because if it's too old, the red blood cells might not function well and it's not efficient. Okay, già quá, không làm được việc tốt nữa thì nó phải về hưu, nó phải bị hủy đi. Tại vì nếu không thì nó sẽ không hiệu quả trong chuyện dẫn oxy nữa. So you see, your body is constantly renewing itself. Thì có thể nó phải liên tục nó làm mới lại, renew lại bản thân nó. Gọi là tái sản xuất, tái tạo. Tái tạo. They have to constantly renewing itself. Yes. Okay, and then next one you have the thymus. Tuyến ức để làm gì? Thymus, tuyến ức. So basically the thymus, it's where T lymphocytes can mature. Nó là cái nơi mà bạch cầu T á, nó bạch cầu đó chia làm bạch cầu B và T. So B cells and T lymphocytes are the B and the T white blood cells, yeah. Two main types. So it's where the T lymphocyte can mature. Cái tuyến ức nó là cái nơi mà cái bạch cầu T á, nó là lý do là tại sao nó đặt là T là thymus. T stand for thymus. Nơi mà bạch cầu T á, nó có thể nó trưởng thành. B cell stand for bone marrow. Bạch cầu B thì là cái chữ B, nó nghĩa là gì? Bone marrow, tủy xương thôi. Nó có những cái nơi để nó trưởng thành riêng nha. There's places that B and T cell can mature and then they can perform their function. Yeah. Anyway, lymphatic vessels, lymph nodes, spleen and thymus. These four lymphatic. Lá lách, tuyến ức, hạch bạch huyết và những cái hệ bạch huyết. Okay. So what does lymphatic system do? They picks up fluid leaked from the blood vessels and return to the blood. Bây giờ lỡ đâu nha, từ cái capillaries, từ những cái mao mạch đi, nó có một cái sự rò rỉ cái dung dịch đi, hay dịch tiết đi, từ những mạch máu, thì là cái hệ bạch huyết này nó sẽ là cái nơi để mà nó drain, để mà nó quay trở về máu. Chứ nếu không á, nó phình lên cái chỗ đó do cái dịch tiết nó cứ từ từ nó ứ động thì không tốt cơ thể. So basically the blood vessel, sometimes there are fluid that can be leaked out if it is not dealt with. Moment please. Okay, so I was telling that if the blood vessel are leaked because of some reasons, or because of the accumulation, sự tích tụ, accumulation of fluid, sự tích tụ chất dịch, that fluid must be dealt with, and that fluid will have to go through the lymphatic system, and then it will be recycled back into the blood. Cái dung dịch đó nó phải đi qua cái hệ bạch huyết và nó sẽ được recycle, được tái sử dụng, nó quay trở về đường máu. So recycling of the leaked fluid, it goes back to the blood. And then lymphatic system, they cleanses blood of pathogens and other debris. Nó sẽ dọn sạch máu với những cái mà pathogen. So what is pathos?
Pathos means like disease. Pathos là bệnh. Em sẽ học cái môn gọi là pathology, bệnh học. So basically when you are in medical school, you learn something called pathology. Is the learning of the diseases. So pathos means disease. So pathogens basically things that can cause diseases. Những thứ có thể gây ra những bệnh tật đó chính là pathogens. Liên quan đến thuốc ấy. Say again? Liên quan đến thuốc bệnh. No, it's just related to the diseases. We are not talking about medicines yet. Chưa liên quan đến thuốc đâu. Chỉ mới là bệnh thôi. Chưa. So, lymphatic system, white blood cells, the proteins in the blood that can deal with any bacteria, any pathogens, and anything else that can cause disease. Okay. So, pathogen can be anything, okay? Cái thứ mà gây bệnh có thể là rất nhiều thứ nha. Can be bacteria, viruses, helminth, những con ký sinh, protozoa, external proteins, những cái protein ngoại bào nó cũng thể gây sốt nữa. Tại vì cái protein lạ, ví dụ mình ăn hải sản như này, protein lạ đưa vào cơ thể nó có gây ra được là tình trạng là dị ứng. Yes, if you eat seafood, you are introducing strange protein into your body. It can cause allergy. So we're talking about external proteins, like protein that we don't know of, okay? Hello. This boy is demanding attention now. Did you know that mấy con mèo có bị dị ứng gì không thầy? What do you mean? Mấy con mèo có bị dị ứng thức ăn hay là gì không? I think they're okay. Okay. I think they're okay. It's healthy. Rồi bây giờ nó chịu để cho mình ôm rồi. Oh, you let me hug you now. Oh. Tại đây con trai. Ok, chưa đang ngủ đấy nè. Cho mày lại ấm nè. Ngủ đi con. Chưa buồn ngủ nha. Okay. Alright, that boy is the shyest boy in the whole house. Nhát lắm luôn á. Bây giờ nó chịu để cho mình ôm rồi. Okay, lymphatic system cleanses blood of pathogens or debris. So what is debris? Debris là mảnh vỡ, mảnh vụn. Okay? Because debris are actually things that can happen because of many reasons. Like for example, if your cells is damaged somehow, you can have debris in the blood. Nếu mà tế bào nó bị vỡ hay là bị một cái vấn đề gì đó, thì nó bể ra thành những cái mảnh vụn. And the lymphatic system have to deal with that. Đó là tại sao người ta phải chích uống ván. Sorry? Đó là tại sao người ta phải chích uống ván đúng không? No. We're talking about something else now. We're talking about debris related to like the blood and the tissues, because sometimes tissues can get damaged and then they break down into debris. What you're talking about is something else. Chết uống ván là cái thứ không liên quan cái này nha. Tại vì bạn đang nói về những cái mảnh vỡ có thể gây ra bởi cái mô hoặc là cơ thể trong lúc vận hành, nó có thể nó bị bể ra vì một lý do nào đó. Chứ nó không liên quan đến cái chuyện mà dính đinh xong rồi dính những mảnh vỡ bên ngoài mà em nói để chích uống ván đâu. Không liên quan. Okay. Okay.
So the lymphatic system actually acts as a protector, but also the cleaner too. Cho nên hệ bạch huyết là đóng vai trò bảo vệ, người bảo vệ, mà nó còn làm đóng vai trò người dọn dẹp nữa cơ. Okay, houses. This is like a verb, động từ to houses. It houses lymphocytes or white blood cells. Lymphocytes are basically leukocytes or white blood cells. Nó có những cái tên gọi khác nhau thôi, but they're the same thing, different naming. White blood cell Or leukocyte or lymphocyte. Tế bào của hệ bạch huyết, lymphocytes, hoặc là tế bào bạch cầu, leukocyte, hay là tế bào trắng, white blood cells. White blood cell, okay. Same thing but different naming. Now, so lymphatic system houses lymphocytes that act via the immune response. The immune response, what is that? Hồi đáp miễn nhiễm. To protect the body from foreign substances. Để bảo vệ cơ thể khỏi những cái hợp chất bên ngoài. You see? Foreign substances. Okay. Lymphatic. Nó chứa những cái tế bào bạch cầu mà nó sẽ vận hành thông qua cái gọi là cái phản ứng miễn nhiễm, immune response, để bảo vệ cơ thể khỏi những chất bên ngoài. Like for example, if your body found something foreign or it does not belong to the body, okay, then it will alert or alarm the immune system. So the immune system will carry an immune response to deal with that foreign substance. Nếu mà phát hiện ra được cái gì đó không thuộc về cơ thể thì là nguyên cái hệ miễn nhiễm nó sẽ được báo động, alarm, nó sẽ được alert. Xong rồi nó sẽ thực hiện nguyên cả một cái phản ứng, nó gọi là nguyên cả một cái hồi đáp về miễn nhiễm luôn á. It's a lot of things that happened. Để bảo vệ cơ thể khỏi những cái thứ mà nó ngoại bào, nó nằm ngoài tế bào, nó nằm ở ngoài cơ thể như vậy. Okay, next we have respiratory system. Hô hấp. Yes. Nasal cavity. Mũi. So nasal cavity. Khoang. Nasal cavity. Nasal cavity. Wow, we can always check how it is pronounced. Nasal Cavity hay là khoang mũi. Nasal cavity. We have the pharynx and larynx. Cái pharynx cuống họng trên, cuống họng dưới thôi. Pharynx is upper and larynx is larynx upper, pharynx is down there. It's down. Pharynx and larynx. Larynx and pharynx, yeah. Nó chỉ là cái phần của cái cuống họng thôi. Larynx and pharynx are just basically a part of your throat. And next one, trachea. Nó gọi là windpipe, ống dẫn khí hay là khí quản. Trachea. The trachea. Cái âm cuối là âm xoa, âm yếu hơn nha. Chứ nó không có ra cái âm rõ ràng nào đâu. So basically the ending sound will be something else.
will be Trachea. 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 Oh, trachea. But this one? Trachea. Trachea. Trachea or Trachea. I think it's Trachea. Trachea or trachea. Yeah. I've seen a lot of people, they pronounce it trachea as well. No problem. Or trachea, trachea. Trachea. Yeah. Windpipe, ống dẫn khí. Hay là khí quản. Trachea or trachea. I prefer to see people pronounce it as trachea, you know. Yeah. Thật sự trước giờ thấy nghe ta nói trachea không à. Normally I think people pronounce it trachea. But trachea sounds weird. Sometimes I think the dictionary is very weird. Giống như cái chữ mà business á là thầy đọc như thế nào thầy? Business or business. Là hai em đọc là business. Thì mấy đứa bạn đọc là business. No, business is actually wrong. Yeah, business. Yeah. Business. Nhưng mà mỗi lần mà em đọc business nó là chỉ là business. No. Yeah. Business. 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 Yeah. Business. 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 Yeah, Business. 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 Yeah. Business. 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 Nhiều khi nó thích nó thích nó đổi thì nó đổi thôi, chứ thực sự là phát âm cũng tùy người ta không thích đọc vậy nữa, ta thích đọc theo kiểu người ta chẳng hạn. Yeah. Like sometimes pronunciation people they want to change it because sometimes it sounds too academic, it sounds too boring, you know, they change it. Yeah, okay. Sometimes, okay. All right. Respiratory systems. We also have the bronchi. Bronchi. Let me check this word. Bronchi. It's a plural form of bronchus, okay? Bronchi or bronchus. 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 Phế quản. Yeah, phế quản. Bronchus. Bronchus. Bronchus or bronchi. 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 Bronchi or bronchus. Số ít số nhiều mà bronchus is singular, bronchi plural. Bronchi nó là phế quản, khí quản, phế quản. So trachea, and then you go down to you have two bronchi. Từ cái khí quản đi xuống nó sẽ đụng hai cái, nó chia ra để làm đôi, nó sẽ ra được hai cái phế quản. Yeah. Yeah. One of the two tubes that branch from the trachea. Một trong hai cái ống mà nó rẽ nhánh từ cái khí quản. Trời ơi, cái này cần cái ghế muốn nằm ở đây nhưng mà I'm here, I'm sitting here. He wants my chair so bad. No, not gonna have it. This is my chair. No, I'm sorry. Boy, you have to wait. Học cách chờ đợi đi con. Yeah. Chờ đợi hạnh phúc như đó. Waiting is happiness. You need to learn how to wait for me, okay? Now, so bronchi and lungs, of course, but hai lá phổi, two lungs. Phổi. Yeah. Well, what does the respiratory system do? They keeps the blood continuously supplied with oxygen while removing CO2, carbon dioxide. Thì đương nhiên là lá phổi nó làm nhiệm vụ gì? Hít vào thở ra, nó sẽ liên tục là nó cung cấp cơ thể với oxygen, tức là cung cấp với máu. So it provides the body with oxygen. So it provides the blood with oxygen. But also it removes the CO2 from the blood or the body. Nó cũng lấy đi CO2 từ máu hoặc là từ cơ thể thôi. Yeah. And then what does happen next? It contributes, âm đầu nha, contributes to the acid-base balance of the blood. Nó đóng một cái vai trò, nó cũng cống hiến cho cái sự cân bằng axit base của máu. So there is a buffer system.
hệ thống đệm pH. There's a buffer system, hệ thống đệm pH. So buffer, what does buffer do? A buffer ensure that the pH, the buffer system of the body ensures that the pH of the blood does not exceed a certain range. So, blood pH has to be in a range of 7.35 to 7.45, okay? Độ pH của máu bắt buộc là phải từ 7.35 đến 7.45 nha. Không được vượt cái ngưỡng đó dưới hoặc ngưỡng trên. You are not allowed to exceed that, go up or to below that. Because why? If the pH is too low, it's called too low pH. It's called acidosis. Bị axit hóa. Bị axit. Cái này nhớ có Sorry. Cái này nhớ có thực hành chemistry một lần. Yes, we do cái độ chemistry buffer. with this. Yeah, buffer. Buffer, yes. If too low pH, we have acidosis, bị acid hóa, and the body will be destroyed by the acid, too much acid in the blood, okay? Cơ thể sẽ bị hủy hoại bởi cái lượng axit quá nhiều. Too high pH, we have alkalosis. Kiềm hóa. Bị kiềm hóa thì nó cũng gây bệnh. Kiềm hóa thì nó sẽ gây ra đóng cặn canxi, nó gây đóng giống như đóng cứng lại. Ở một số nơi nó sẽ gây ra tắc nghẽn. Rocket, you're not allowed here. Oh boy, get out. I'm sorry, boy, but no. I think my cats love me so much. Yeah. The boy is friendly. Yes, he's friendly now because I was very friendly to him. Yeah. Just don't do something wrong, okay? You'll be fine. Giống như buổi sáng mà thức dậy á, là ba con mèo nó sẽ kêu mình dậy không? Chờ mình. Nó có là nó có kêu giống như lúc mà mình đang ngủ mà mình thức dậy giống như sometimes they meow. Just so cute. I know. Okay, now, so I was talking about too high pH. You will have alkalosis, or your blood become more alkaline. Máu bị kiềm quá. Alkaline. It could lead to the blockage. It could lead to the blockage of vessels by calcification. Sự canxi hóa. Thì nó sẽ tắc nghẽn mấy cái động mạch, tắc nghẽn mấy cái mạch. There could be like calcification, like calcium build up. Calcium build up, sự xây dựng lên canxi, một đống cục canxi trong máu này. A lot of calcium build up in the blood that can block the blood vessel and you die. Blood pressure. So, blood pH must be very strictly controlled. Cái pH của máu bắt buộc phải cực kỳ cẩn thận, kiểm soát rất cẩn thận luôn đó. So, what is the system consist of? This buffer system consists of CO3 2 minus, CO3 2 trừ, CO3 2 minus, HCO3 minus, and CO2 plus water. Đó.
Bây giờ nó có 3 cái. Thứ nhất là CO2 trừ, thứ nhì là HCO3 trừ, và thứ ba là CO2 và nước. Hệ buffer có thể gồm 3 thứ nha. The buffer system can consist 3 things. So in case that the blood become more acidic, the base content of the system will be eaten up. Trong trường hợp máu bị axit hóa đi, thì cái bazơ trong cái hệ này nó sẽ bị ăn mất. Trung hòa mà. Chúng ta lấy cái HCO3 trừ ra và cái CO3 2 trừ ra. So in case the blood is become acidic, the base content, which is the CO3 minus or the HCO3 minus, will be consumed. But then it will be made anew due to CO2 and water combined, you know. Nó sẽ được tái tạo ra tại vì cái CO2 và nước nó sẽ biến đổi lại thành mấy cái thành phần bị mất đi này, dựa theo nguyên lý của Le Chatelier. According to Le Chatelier principle. Nguyên lý của Le Chatelier. Le Chatelier You remember this name? Yeah, Le Chatelier principle. It's a French name nha. Tên tiếng Pháp. So if the HCO3 minus is eaten up, CO2 and water will try to make new HCO3 minus, and the buffer remains operational, or it still work. Nếu mà HCO3 trừ bị biến mất đi, giờ bị ăn mất đi, thì là theo nguyên lý Le Chatelier thì cái CO2 và nước nó sẽ tái tạo lại cái HCO3 trừ này. Thì cái buffer, cái hệ buffer, hệ dung dịch đệm này nó vẫn sẽ work, nó vẫn sẽ vận hành được tốt. If the blood become alkaline, then the acidic condition, the acid content of this system will try to eat up that alkaline, and then, well, the same thing happens, you know. Một cái điều tương tự nó diễn ra. Buffer system. Nếu mà cái độ pH của máu nó trở nên nó cao quá thì là nó kiềm hóa, thì cái H cộng á, cái axit á, the H plus in the blood will be eaten up. Nếu mà H cộng nó bị ăn mất. So we have H plus and CO3 2 minus, or you can have H plus and HCO3 minus, right? Nếu mà H cộng bị ăn mất đi thì theo nguyên lý Le Chatelier thì cái CO2 và nước nó sẽ tìm cách nó tái tạo lại. If the H plus is consumed, then according to Le Chatelier principles, the CO2 and water will try to make more H plus and HCO3 minus. So the buffer system still work. Nhưng đương nhiên là cái gì cũng có giới hạn của nó. Everything has a limit. Now, so that's what I was trying to say. Contribute to the acid-base balance of the blood. Nó cống hiến cho cái sự mà cân bằng axit bazơ của máu. Why? Because if we breathe more or breathe less, nếu chúng ta thở ít hơn thì nó sẽ tụ tập CO2 trong máu nhiều hơn. If we breathe less, the CO2 in the blood will increase, right? And when we breathe more, there will be more oxygen and less CO2. That's how the lungs and the respiratory system can contribute. Hít thở nhiều vô thì máu sẽ có nhiều oxygen và ít CO2 hơn theo cái hệ này. Hít thở ít hơn thì nó sẽ tụ tập khí CO2 trong cơ thể nhiều hơn. You understand that, right?
Yeah, okay. Okay, Contributes to acetate in the blood. yes. Temperature. Anyway, I feel happy to be a teacher actually of science. Let's see. Nói chung càng khám phá về con người nó càng thú vị thầy ơi. It's very amazing. It's amazing, isn't it? Yeah. Giống như em cảm giác như khám phá thêm một chút gì đó nó cảm giác sướng hơn một xíu. Nó đem đến một cái sự mà nó thỏa mãn một cái nhu cầu mà tò mò của cái bộ não con người. Yeah. It satisfies your needs for finding new things, learning. Learning is actually a very fun process and a necessary process. Một quá trình vừa vui mà lại vừa cần thiết nữa. Yeah. Okay, but you need to have good teachers. Otherwise, I think yeah. Otherwise, I think I chọn đúng người, tôi chọn đúng người. Thank you. Well, okay, let's go to digestive system, shall we? Digestive system mang tính tiêu hóa. So the verb is to digest something. Tiêu hóa cái gì đó. So the adjective is digestive. Mang tính tiêu hóa. So, digestive system is all the way from the mouth to the anus, okay? You okay? I guess. Yeah. Okay. Đang ngồi đi gym nữa. Oh, really? What time are you going to the gym? Well, I go to the gym 3 times per week, every Monday, Wednesday, and Friday at 2 o'clock. 2 o'clock. 2 o'clock. Yeah, you have 2 hour many break. people there in the gym. Tưởng thầy nói vô gym lúc 12 giờ tới 1 giờ là cái giờ cao điểm. Nah, 2 o'clock. Yeah. I don't like the crowd. Tôi không thích đám đông. And I don't like Me humor too. much, so. Anyway, so cái hệ tiêu hóa thì nó từ cái miệng đến tận hậu môn luôn nha. So oral cavity nó từ cái khoang miệng. And then they go to pharynx. Pharynx, something like that. Larynx nó nằm về hô hấp rồi, tại vì nằm trên nó không thức ăn không đụng đó đâu. So larynx is upper because it belongs to the nasal cavity something. The food won't have anything to deal with the larynx. But when you eat, the food will go to pharynx. Yeah. Esophagus, I think. Nhớ không hai vậy. Esophagus. Yeah. Esophagus. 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 The esophagus nó gọi là thực quản. Hay là ống dẫn thức ăn á. Yeah. Thực quản. So esophagus is where the food will lead to the stomach. Nó sẽ dẫn đến đâu? Stomach, dẫn đến dạ dày. And then after the stomach we have small and large intestines. Small intestine. Ruột non. And then large intestine. Nó bự hơn. Ruột già. Intestine without S, okay? Ruột này nó không có S đâu, nhưng mà hai thứ thì nó có S. Yeah. And accessory. Wait, is it accessory or accessory? Second syllable, I think. Nhấn âm hai vậy. Accessory. Accessory. Accessory means something added to a machine, to clothing that has a useful or decorative purpose. Cái gì đó là thêm, phụ thêm vào để làm màu thôi. Yeah. Phụ thêm.
So accessory structures, những cấu trúc phụ thêm làm màu. Okay, accessory structures including teeth. Tại sao răng lại là phụ thêm nhỉ? We need the teeth so we can bite and do mechanical digestion. Mình cần có cơ, mình cần có cái răng với cái lưỡi để mà tiêu hóa cơ học nha. So we can do mechanical digestion. Next one, we have salivary glands. Những tuyến nước bọt. Salivary glands are basically there to produce saliva. Salivary. Nhâm đầu. Saliva. Nhâm hai. Saliva. Nó gọi là nước bọt. So salivary glands, tuyến nước bọt, will produce saliva. What does saliva do? It helps mixing the food in the mouth. Nó giúp là it helps mixing the food in the mouth and mixes amylase enzyme with food to break down carbohydrates. Okay, nó giúp trộn cái gì? Nó giúp trộn cái enzyme amylase, tức là enzyme nó tiêu hủy chất đường bột á. With food to break up carbohydrate, tiêu hủy chất đường bột, amylase. So what does it mean? If you eat ice cream, if you eat like anything sweet, within 3 to 5 minutes you would feel immediately your blood glucose increases. Trong vòng từ 3 đến 5 phút sau khi mình ăn cái gì ngọt á, thì ngay lập tức, gần như 3-5 phút thì là cái máu nó sẽ có tăng glucose ngay tức khắc luôn. Tại vì sao? Cái chất đường bột nó tiêu hủy rất là nhanh luôn trong miệng và nó có thể thấm vào cái mạch máu bên dưới lưỡi á. Basically, below your tongue there are blood vessels that can absorb the glucose from the food quickly. But first, the carbohydrate or the sugar in the food must be broken down with saliva first. Nhưng mà đầu tiên là chất đường bột nó phải được phân hủy bởi cái amylase enzyme này từ cái saliva trước đã. Thì nó mới được hấp thụ vào đường máu. Nhớ là máu nó chỉ có thể hấp thụ glucose được thôi nha, chứ mấy cái đường phức tạp hơn không hấp thụ được. Basically, only glucose can get into the bloodstream or the complex sugar cannot. Okay. Right, so there's a lot of things that remains, but we can continue later, shall we? It's already 12 something. Okay, gotcha. A lot of things to talk about these structures. Nhưng mà em cảm thấy hôm nay học hết tới cả 11 hệ này, em thấy con người nó thú vị quá. Yeah, it's very interesting. Nó có một cái sự kết nối ngầm mà mọi cơ quan... cái gì cũng có kết nối ngầm với nhau cả. Kết nối ngầm nó hay, nó khám phá từng cái kết nối ngầm nó mới đã. Yes, it's very interesting. It's good to have students that are willing to learn and they find it fun. Because most students, they're like, I'm just gonna study it because of my grades, because of my degree. So true. Okay, anyway, so today it's that. You want to have another lesson this week now? Oh, yeah. Yeah. Because we have to make up for Monday, remember? Yeah, so okay. When do you want to do it? Chiều nay là cái buổi đầu tiên để em đi thực hành luôn.
Okay, but when exactly do you want to make up for this missing lesson on Monday? Yeah? Dạ, dạ em nghĩ là Monday vẫn học giờ cũ à. So we Nó don't make ổn. up. So we don't make up then. Dạ. Okay, just Make up. Monday then. Thế không có Okay. bù cái buổi hôm thứ hai mà em nghỉ ha? Dạ, học bù. Make Em up class. thì học bây giờ là bây giờ thứ ba. Ngày thứ tư. Today is Wednesday. Do you think I don't know because tại vì chiều nay em đi thực hành á, rồi em mới biết là cái ngày nào em rỗi. Okay, then let me know. Okay. Okay. Thank you so much. Thank you so much. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.